Hello and welcome to this edition of Culture Mosaic. COVID-19 pandemic is happening with greater level of complexity. So I hope you all follow the instructions to practice social distancing and other measures to protect yourselves and others. In the meantime, you can sit back and enjoy our show because we will bring you lots of joy in the next 30 minutes. In our culture and lifestyle segment, we'll introduce you to the art of copper jewelry making practiced by a group of youngsters. And what's special about it is that the designs incorporate ancient Vietnamese patterns to introduce Vietnamese history to young people. Then we'll talk to ballerina Thu Huệ, one of the leading dancers in the field of ballet, and learn more about her path to success. And finally, we'll see how art can help lift up people's spirit in the fight against COVID-19 pandemic. So stay tuned. Copper jewelry making incorporate with ancient Vietnamese patterns introduce parts of history to Vietnamese youngsters. Let's hear what dancer Thu Huệ, one of the leading dancers in the field of ballet, has to share about her love for the art she's pursuing. Let's see how different types of art in times of the pandemic helps lift up the spirit and bring people together in the fight against COVID-19. And now is update on our local news. Vietnam's famous street food sandwich bánh mì was celebrated in March 24th Google Doodle in over 10 countries worldwide to commemorate the 9th anniversary since bánh mì was admitted into the Oxford English Dictionary. This is the first time a particular Vietnamese dish has been honored by Google. Together with pho, bánh mì is one of the prominent representatives of the rich cuisine of Vietnam. The Vietnamese sandwich has been repeatedly recognized by international culinary experts and various media outlets as one of the top street foods in the world. Along with many other attractive traditional dishes, Vietnamese coffee continues to be honored by CNN magazine of the U.S. CNN magazine praised Vietnamese coffee not only for its quality, but also for how Vietnamese people enjoy this drink. The article on CNN again introduces Vietnamese coffee as a popular drink with many different ways of brewing and mixing. The article mentions 5 drinks made from coffee with delicious and popular flavors, of which 2 are egg coffee and coconut coffee that are must-tries when visiting Vietnam. One of its competitors, the market value of... Recently, the list of 50 Global Teacher Prize 2020, an award known as the Nobel Prize of Education, was announced by the Varkey Foundation. Vietnam was honored to have a representative on this list. She is teacher Ha Ánh Phượng of the Muong ethnic group, currently teaching at Hương Cần High School, Thanh Xuân District, Phú Thọ Province, where nearly 90% of students are from ethnic groups. She not only built and uses a borderless classroom model, connecting students with schools around the world through Skype, but also participates in online teaching for students on 4 continents, including Asia, Africa, Europe, and America. Joining hands with the community, many Vietnamese YouTubers have brought impressive and interesting products and creative content for COVID-19 prevention. Mandatory medical declaration instructions, making huge antibacterial hand sanitizer, quarantine vlogs, or simply funny content in the epidemic season. All these videos are the creations of famous Vietnamese YouTubers who are joining hands to bring useful information to everyone. Small actions, but with their influence and creativity, Vietnamese YouTubers are also contributing to the spread of more beautiful messages. It takes time, talents, passion, and a lot of patience to perfect a craft, let alone such an intricate and meticulous one as jewelry making. Hence, it has become rare for young people to pursue such career path.
Yet, in Hanoi, there is a young man who, along with his friends, choose copper jewelry making as not only a serious career, but also a way of life, a means to express themselves with unique shapes and patterns. From there, they've also managed to incorporate ancient Vietnamese patterns into their pieces, introducing parts of history to youngsters, their targeted customers. We'll get a chance to meet this young man in this week's Culture and Lifestyle. Khi mà bạn chạm khắc, bạn không thể là phân tâm, bạn không thể nào mà vừa chạm khắc, bạn vừa đi những nét khắc, bạn vừa suy nghĩ lung tung được, bạn phải chăm chú vào nó. Đối với mình, sau khi một thời gian mình làm thì mình cảm thấy nó như một trạng thái để mà thiền. Mình tập trung duy nhất vào một vấn đề, không có tạp niệm, không có suy nghĩ gì quá nhiều. In this age of fast living and instant gratification, it is such a rare sight to see a young man crouching down, meticulously carving the tiny patterns on a thin strip of copper. Yet for Phương Duy, it is his chosen path. Cái niềm đam mê về chạm khắc, về rèn nó ngấm từ trong máu rồi. Ngay từ khi bé mình sinh ra là ở phố lò rèn. Hồi đó thì lò rèn, nhà mình ở tầng 2 và ngay tầng 1 là một cái lò đang rèn theo đúng nghĩa đen. Ngày nào mình cũng nghe thấy tiếng đe, tiếng búa, ngày nào họ cũng uốn những cái hoa văn. Cách đây cũng khoảng tầm 3 năm rồi, mình có gặp bạn bè mình khoe với họ là mình có nhìn thấy một chiếc cái vòng rất là đẹp, nhưng mà vòng làm thủ công nha, ở trên Hà Giang. Và cậu bạn mình bảo là đẹp ấy, nhưng mà nếu mà bây giờ mà họ không bán cái vòng này thì mày sẽ đeo cái gì nếu mà mày thích nó. Thế là mình mới bảo là ok thì ta làm ra thôi. And then from that small workshop, Dong Art, a new handcrafted jewelry brand specialized in custom-made copper jewelry and accessories, was formed. Các bạn có thể theo dõi Dong Art của mình thì bạn thấy là những bộ thiết kế không có cái gì là quá xa lạ cả. Ví dụ như là những chiếc lá, những hình con cá này chẳng hạn. Nó là những thứ hiện hữu ngay xung quanh chúng ta thôi. Bọn mình nhớ hồi đầu tiên bọn mình có làm về một bộ sưu tập, đó là chiếc lá chênh vênh. Khi mà bọn mình ngồi vào những chiếc lá cũng nhìn rất là đẹp. Và kể cả mình cũng biết là có một số bạn có cái thú vui đó là ép khô những chiếc lá để lưu giữ nó được lâu hơn. Thì mình nghĩ là ok, vậy thì một chiếc lá bằng đồng thì sẽ thế nào nhỉ? Nó sẽ trường tồn thời gian này sao? Và bọn mình làm, cuối cùng ra những chiếc lá màu đồng rất là tự nhiên. One of the collections that has gained much attention due to the intricacy in its design is the Lý Trần era collection. Hoa văn họa tiết Lý Trần từ đầu năm trong một timeline về hoa văn dân tộc của bọn mình. Trước đó bọn mình đã ra cả bộ sưu tập hoa văn về thời Văn Lang, Âu Lạc. Bọn mình thấy rất là buồn cười khi mà rõ ràng các bạn trẻ ở Việt Nam có thể thuộc lầu được các họa tiết của Nhật Bản, của Trung Quốc. Nhưng mà một họa tiết nào đó của Việt Nam họ không nhận ra. Mình nghĩ là có thể là do những cách mà các bạn tiếp cận được với hoa văn họa tiết nó quá xa. Bọn mình có thể đưa hoặc những ứng dụng những họa tiết hoa văn của các thời đại của Việt Nam vào những cái món đồ mà bạn mang theo hàng ngày. The dedication to their craft and creativity in product offerings has managed to impress many. Đối với mình thì các sản phẩm bên Dong Art mang lại cho mình cái cảm giác rất là mộc mạc, tự nhiên. Và đặc biệt nhất là những cái hoa văn, họa tiết của văn hóa Việt Nam hiện lên trên các sản phẩm của các bạn này thì mình thấy là rất là đặc trưng của Việt Nam. Đây là những chi nhánh mới trong bộ sưu tập mới này của bọn mình là gập và xoắn. Nó được chế tác bằng phương án là rèn thủ công rất là đơn giản, không quá cầu kỳ. Thực ra mình làm bộ chế tác gập và xoắn này, mình không muốn tụng ca một chút gì đó liên quan đến công nghệ của thế kỷ 21 đâu. Mình chỉ muốn cho thấy là những thứ gì đó rất là đơn giản, không cần máy móc, công cụ quá nhiều, mọi người mình có thể tự làm được. Ngoài ra thì ở đây bọn mình có bày một ít nút bấm máy ảnh. Những chiếc nút này là để gắn lên, nó sẽ là để co chiếc máy ảnh phim của bạn. Hoặc là cũng sẽ tạo thêm độ nổi. Chiếc máy ảnh phim sau một thời gian dùng nó rất là độ cộ và ấn chuột thì bị thụt như vậy thì nó sẽ tạo một cái cảm giác nó không thật cho việc bấm máy. Việc làm ra những cái chiếc nút này mình muốn giúp cho các bạn được trải nghiệm một cách thật hơn từng cú bấm ảnh. Not too flashy, just a little simplicity inspired by the surrounding world. Those are the quality that make Dong Art's jewelry collection stand out.
Even so, the youngsters still have more plans for their crafts to get even more exposure to younger customers. Có thể trong tương lai bọn mình hướng tới đó là làm những cái nút bấm của bàn phím hoàn toàn bằng đồng, những cái keycap bằng đồng. Bọn mình muốn dần dần tiếp cận từng lớp khách hàng một, từng lớp khách hàng một, hướng đến các bạn giới trẻ hơn và đưa những họa tiết hoa văn truyền thống vào đấy. Đấy cũng là một cách. Artist Thu Huệ of the Vietnam National Opera and Ballet has been selected as one of the most influential faces in the field of creative arts and listed in Forbes Vietnam magazine's 30 Under 30 list. To be recognized as one of the leading dancers in the field of ballet, Thu Huệ endured a long journey of training, discipline, and creativity. Let's learn about dancer Thu Huệ and how she earned her position in this week's section of On the Mic. Ballerina Nguyễn Thu Huệ was born in a poor rural area of Thanh Hóa province. After she expressed interest in dance at a young age, Thu Huě's parents agreed to let her audition for the Vietnam Academy of Dance. What her parents initially thought was just a hobby became something she pursued seriously during her 6 years of study, her 8-year career, and the countless difficulties, tears, and efforts that brought her to the position as one of the leading ballet dancers in Vietnam. Xin chào nghệ sĩ Thu Huệ, cảm ơn chị đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Rất vui khi gặp Tú hôm nay và chào toàn thể các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Theo tôi được biết thì chị sinh ra trong một gia đình không có truyền thống về nghệ thuật. Vậy thì điều gì đã đưa chị đến với ballet, một cái bộ môn mà được coi là bộ môn chỉ dành cho quý tộc phương Tây ạ? Mình được sinh ra trong một gia đình không có truyền thống về nghệ thuật. Năm 12 tuổi đó thì rất là tình cờ khi mà bắt nguồn thì là cô giáo dạy thể dục của mình trước. Đó là khi mà cô dựng cho mình một bài nhảy aerobic thì cô có nói là Huệ có năng khiếu múa thì hay là thử xem, có chương trình tuyển sinh của trường Cao đẳng múa Việt Nam. Thì sau đó thì mình mới tham gia, cũng rất là may mắn đã lọt qua 2 vòng thi và trở thành học sinh của Học viện múa Việt Nam bây giờ. Thì 12 tuổi đi ra Hà Nội học thì vô cùng là vất vả. Thậm chí đến bây giờ khi mà mình nghĩ lại ấy, nếu bây giờ mình có con gái mà mình để cho con gái rời khỏi mình từ ngày 12 tuổi thì chưa chắc mình đã dám làm như ba mẹ. Thì cái quãng thời gian đó nó rất là vất vả, đi xe buýt xa xôi rồi những cái đau đớn mà mình phải chịu thì mình cảm thấy rất là buồn và cảm thấy rất là lạc lõng khi mà ai cũng biết được là sẽ đi đâu về đâu, còn bản thân mình thì không. Bây giờ mình thì bơ vơ, không có bố mẹ bên cạnh, học hành thì cũng chưa biết là sẽ học giỏi hay là sẽ không học theo được các bạn nữa. Thì khi mà mình đi mình khóc thì ba mẹ cũng khóc. Thành ra mình nghĩ một điều là mình sẽ không thể nào mà để cho ba mẹ phải rơi nước mắt nữa. Không bao giờ kể cho ba mẹ nghe bất kỳ một cái gì khiến cho ba mẹ phải lo lắng. Đã phải tự dặn lòng mình là mình đã chọn rồi, là mình không được hối hận và mình không được để cho mọi người bị liên lụy. Hồi đấy mà có 12 tuổi, hơn 12 tuổi thôi, đã phải nghĩ là mình phải tự chịu trách nhiệm về cái sự lựa chọn đó của mình. Thì thực sự đấy là một cái sự hy sinh rất là lớn từ phía gia đình mình. Vậy thì điều gì ở bộ môn ballet đã hấp dẫn chị và khiến cho chị quyết định là theo đuổi con đường này ạ? Ngày xưa thì hồi trẻ con ấy thì rõ ràng ai cũng sẽ thích làm công chúa này, thích được trở thành những cái nhân vật trong những cái câu chuyện. Vốn dĩ nếu mình ở quê thì có thể mình sẽ chỉ là một cô gái nông thôn thôi, làm sao mà biết được cái cảm giác quý tộc đó là như thế nào. Không hiểu tại sao khi mà học ballet thì lại cảm thấy cái hơi thở đó và cái sự di chuyển đó, những cái chuyển động đó trên cơ thể mình, nó có một cái cảm giác là rất là sang trọng này, rất là thanh lịch này và rất là quý phái, một cái sự thanh cao nhẹ nhàng mà thậm chí trong cuộc sống ít khi mình dùng đến, ít khi mình bày tỏ đầy đủ được cái điều đó. Đấy là một cái điều thú vị đầu tiên mà khiến cho mình luôn muốn khai thác thêm cái cảm giác đó ở trong mình nó nhiều như thế nào. Speaking of ballerina Thu Huệ, it is impossible not to mention the classic Swan Lake Ballet performed by the Vietnam National Opera and Ballet Theatre in 2019. This challenging masterpiece marks the 60th anniversary of the theatre and was performed in Hanoi for the first time in 35 years. In this ballet, the artist Thu Huệ takes on 2 opposite roles, the white swan or Odette
and The Black Swan Ordeal. Thu Huệ is also the first Vietnamese ballerina to take on both roles. Performing Swan Lake takes the persistent efforts of a team of more than 60 Vietnamese and the contribution of famous ballet artists returning from overseas with a desire to contribute to Vietnamese development, like choreographer Lê Ngọc Văn. Tôi mong muốn cái ngành ballet, cái nghệ thuật ballet của Việt Nam phát triển tầm cỡ như quốc tế. Tại vì chính vì vậy là đấy là mong muốn, đấy là ước mơ những khi mà mình có thời gian mình có thể đi về để cố gắng huấn luyện và truyền lại kinh nghiệm cho diễn viên Việt Nam. Softness, skill, and dedicated emotions have turned Thu Huệ into a real swan in the hearts of Vietnamese public. The show set a record with 7 sold-out nights at the Hanoi Opera House and thousands of spectators. Vở Hồ Thiên Nga thì là một thách thức không nhỏ đối với cả nghệ sĩ và những biên đạo của Việt Nam. Vậy thì khi được trở thành cả hai vai diễn trong Hồ Thiên Nga thì chị cảm thấy như thế nào ạ? Có thể là vở Hồ Thiên Nga đối với mình thời điểm này ấy, là một cái vở ballet thành công nhất và đánh dấu một cái bước trưởng thành rất lớn trong cái sự nghiệp, trong cái con đường làm diễn viên của mình. Cách đây 4 năm thì phải là có đảm nhận vai Thiên Nga trắng là cảm thấy sợ lắm, bởi vì là tính cách mình không phù hợp đâu. Cô Thiên Nga trắng, cô ấy có một nội tâm sâu sắc mà mình cảm giác như là khi mà không nói thành lời, khi mà mình chỉ có ánh mắt, khi mà mình chỉ có hành động, khi mà mình chỉ có từng ngón tay, ngón chân, từng cái nheo mày mà phải thể hiện được một nội tâm sâu sắc của một cô gái thì đối với mình nó hơi khó thì phải. Thì mình có bảo là thế chắc là mình vẫn làm Thiên Nga trắng thôi, bởi vì mình đã từng rồi. Còn Thiên Nga đen thì chắc là người khác thôi, bởi vì là làm một con mà đã muốn thừa sống thiếu chết trên sân khấu thì chắc là không bao giờ làm được 2 con cả. Sau một thời gian tập luyện thì mình mới biết được một điều là để làm được 2 vai Thiên Nga ấy, hoàn toàn là mình không dùng sức khỏe. Mình dùng đến cái hơi thở của mình nhiều hơn, mình dùng đến cái cảm nhận của mình để diễn đạt nhiều hơn là mình sử dụng yếu tố sức khỏe. Nên là thành ra là vở Hồ Thiên Nga đối với mình là nó là tất cả những cái gì tinh túy nhất trong suốt 8 năm làm nghề và 6 năm làm học sinh mình có được. Vì là kỷ niệm 60 năm mình hát là khách mời mà, thì mình đã nhận được cái sự động viên rất là lớn, những cái ôm cũng như giọt nước mắt sau khi mà vở diễn kết thúc. Các cô chú chạy lên sân khấu và cho mình những cái lời động viên rất là xúc động. Thì thực sự là những cái ôm đó, những cái giọt nước mắt đó đã khiến cho mình quyết tâm một điều nữa là mình sẽ tiếp tục múa và tiếp tục khai thác bản thân mình cho đến khi mình không thể. Chị có thể chia sẻ một chút về quá trình tập luyện của chị cho vở Hồ Thiên Nga được không? Tại vì 2 vai diễn của Hồ Thiên Nga là 2 vai diễn có tính cách hoàn toàn trái ngược nhau. 10 tháng trước ngày công diễn là chuẩn bị tất cả mọi thứ về mặt hình thể, về mặt tinh thần, về mặt biểu diễn, về mặt cảm xúc và về mặt thể lực. Cũng như là cuối cùng là để có thể công diễn được mấy buổi ballet như năm 2019 vừa qua. Thì mình có một cái lựa chọn, đấy là mình tập con trắng trước. Cái gì mà mình đã biết rồi nó là lợi thế thì mình sẽ tập trước. Mình sẽ phải gói gọn một cái lại đã. Và tiếp theo sau mình đã gói gọn một phần rồi mình sẽ lại tập đến phần thứ 2. Nhất quyết là không bao giờ được trộn lẫn cho đến khi mình phải làm cả 2 cái một lúc. Rồi đến lúc mà mình ghép 2 con vào một thì ban đầu có rất là nhiều sự nhầm lẫn. Bởi vì là chỉ có 15 phút thôi, nó không kịp để cho mình thoát được vai, thoát được cái tính cách đó ra khỏi cơ thể mình. Đấy là đã xảy ra trong cái quá trình mà mình hợp luyện 2 cái nhân vật đó cùng lại với nhau. Làm sao để mà thể hiện được cái nội tâm sâu sắc đó thì đấy là cái cách mà mình đã làm. Đó là mình khai thác nội tâm sâu sắc từ chính bản thân mình mà ra, đặt mình đúng một cái hoàn cảnh đó. Tiếp theo là làm thế nào để thoát vai một cách nhanh nhất có thể trong vòng 15 phút, hóa trang lại này. Gần như là mình là một cái người mới hoàn toàn chỉ trong vòng có 15-20 phút thôi. Thì như mọi người hay trêu nhau là trở mặt nhanh đến như thế, vừa mới xuất hiện ở sân khấu là một cô gái mảnh khảnh, thanh cao, hiền lành, mong manh dễ vỡ. Bỗng dưng đến phần thứ 2 thì lại vô cùng sắc sảo, ghê gớm và rất là quyến rũ người khác. Thì đấy vẫn luôn là cái cảm giác mà đến bây giờ mình rất thích cái sự thay đổi đó, rất thích cái sự thoát vai đó. Và nhờ sự cống hiến bền bỉ đó thì chị đã lọt vào 30 gương mặt dưới 30 tuổi có cống hiến của tạp chí Forbes.
Vậy thì chị nghĩ là lý do tại sao chị lại có mặt trong danh sách này và việc có mặt trong danh sách này thì đã có ý nghĩa như thế nào đối với chị? Thực sự rất là bất ngờ khi mà nhận được email của Forbes về việc mình lọt vào danh sách 30 gương mặt. Thì lúc đấy là cái hạnh phúc vỡ òa, bởi vì là cái điều đó là điều chưa có tiền lệ. Mình chưa thấy diễn viên ballet nào được công nhận ở trong một tạp chí có uy tín như vậy. Và quan trọng một điều là với cá nhân mình, cái niềm vui cá nhân ý, nó đã to lớn như vậy rồi, nhưng mà cái khiến cho mình cảm xúc vỡ hòa hơn nữa là tại sao mình lại trở thành một diễn viên ballet được lọt vào, tại sao lại là mình, tại sao mình lại là cái điểm ấn tượng đó để mà nằm trong danh sách đó để tất cả mọi người đều biết đến ballet Việt Nam. Rõ ràng là sau cái bình chọn của Forbes thì cuộc sống của mình rất là thay đổi. Chưa bao giờ mình nói chuyện với báo chí nhiều đến như thế. Chưa bao giờ mình được chia sẻ về công việc cũng như là những cái khó khăn hay là những cái thành công mà mình được trải qua. Thì đấy cũng là một cái vinh dự lớn lao để cho mà mọi người có thể biết đến múa ballet nhiều hơn. Cảm ơn chị đã tham dự chương trình của VTV4 và chúc chị sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong tương lai. Xin cảm ơn quý khán giả đang theo dõi chương trình, và trong cái thời điểm đang dịch Covid này thì hy vọng mọi người hãy tránh ra đường ở nhà để đảm bảo an toàn sức khỏe cho mình và gia đình, và đừng quên tập thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe để có thể vượt qua được mùa dịch lần này. The COVID-19 pandemic is a great concern for the whole world. Still, many people in Vietnam had overcome their fears, got inspired, formed connection, and created works of art about the pandemic itself. There can be songs that uplift the spirits of people, or paintings with creative perspectives on daily life in times of the pandemic. All in all, their artworks have had a great impact on the community. We have the story in this week's edition of Connecting Cultures. This once bustling neighborhood has become a quiet place of isolation. Family members exercise together in front of the TV. These are the works of contestants in the COVID-19 sketching painting challenge by Urban Sketchers Hunter Group. After launching the challenge, the group linked individual sketches by topic to convey a specific message to the public. Chúng ta sẽ thấy là có rất là nhiều các cái bức tranh rất là lạ lùng, không từng thấy trong cái cảnh đời sống sinh hoạt hàng ngày mà chỉ xuất hiện trong đợt dịch Covid này. Từ đó là cho chúng ta thấy là sự nghiêm trọng của ảnh hưởng của dịch bệnh đến đời sống như thế nào, và nâng cao cái ý thức giữ gìn không cho dịch bệnh lây lan. The challenges is open for everyone from all walks of life, profession and ages, including kids. Đây chính là xe tải chở Covid-19 ra bãi biển để cho nó bị chết, và con cũng mong muốn một ngày nào đó Covid-19 bị tan vỡ đi và con lại được trở lại với cô giáo và các bạn. Through the paintings, the adversities of society during the COVID-19 pandemic were revealed and imprinted into public awareness. Pens and paint have become such a sharp weapon in the fight against the disease. This is artist Duy Trúc, who temporarily put aside all his work to do a special job drawing COVID-19 public information posters. Mẹ con cô kia thì nó nổi bật rất rõ, và cái bàn tay rửa tay kia cũng rất rõ, nhìn cái phải biết ngay. Thế nhưng mà cái chữ Covid đằng sau kia tôi cho cái màu xám xịt lại, nó đẩy ra xa, bởi cái màu ấy là màu giết người, cái màu nó nguy hiểm. One of his works has been used by the Ministry of Culture, Sports and Tourism, who served in the fight against the COVID-19 pandemic throughout Vietnam. Cùng với Đảng, Nhà nước và chúng tôi là sáng tác ra những tranh tốt để mà Covid không bao giờ lặp lại ở Việt Nam nữa. Not just contest or educational poster, a personal diary of Nguyễn Như Hảo about 2 weeks of quarantines after returning from South Korea have become popular, including masks, the cafeteria, medical equipment, and even disinfecting dinosaurs. The simple things in the quarantine area appear vividly with her simple drawings. Có thể là mọi người nghĩ là tại sao lại cho vào cùng một khu như thế để cách ly, nhưng mà phải cách ly tất cả nhiều người ở ngoài xã hội nó sẽ khó khăn, nó phức tạp hơn rất là nhiều. Cách ly như thế là an toàn cho xã hội. Hảo has helped young people better understand quarantine, the
The diary is also her and everyone's thanks to the soldier working in the front lines against the pandemic. 3 ngày trước, ca khúc cổ động của Bộ Y tế Gen Covid đã xuất hiện trên show truyền hình của Mỹ. In addition to paintings, many young artists have written songs inspired by disease prevention and controls in Vietnam. The most famous one is the song Gen Covid, written by composer Khắc Hưng in collaboration with singer Min and Eric, a very catchy song. Mọi thứ đang rất là căng thẳng và những cái thông tin nó đang trở nên hỗn loạn thì cái bài Gen nó sẽ khiến cho mọi người cảm thấy tự tin hơn, lạc quan hơn. Những cái thông điệp mà tôi truyền vào hay là kể cả vũ đạo của anh Quang Đăng thì nó khiến cho mọi người biết cách bảo vệ mình một cách nó dễ hiểu nhất, nhưng mà cũng vô cùng đơn giản và cũng vô cùng mạnh mẽ. Và bài hát đã được đón nhận nồng nhiệt không chỉ ở Việt Nam mà còn trên toàn thế giới nữa. Và đối với bản thân tôi thì đấy thực sự là một cái điều thiêng liêng, nó cao cả. In addition to Khắc Hưng songs, there are many others about COVID-19. Singer Lê Thiện Hiếu with the songs My Grandparents during COVID-19 outbreak was well received by the public. Ông bà anh yêu nhau thời Covid-19. Ông thường đưa ba anh đi dạo quanh. Cả hai đều đeo chiếc khẩu trang xanh. Olsat calls the virus invaders and included all preventive measures in his songs, while still making it lively. Nếu cần cách ly anh em đừng lo, tôi làm được. Xách ba lô mà đi vững tin như ra đi tìm được tiếng nước, không để cô lại trên đất nước tôi như quân xâm lược. Đọc khá là nhiều những cái phương tiện truyền thông, mọi người tuyên truyền rằng là chúng ta nên làm cái này, nên làm cái nọ để có thể giữ an toàn cho bản thân và cho xã hội, và mình đã quyết định là biến những cái tư liệu đấy, những cái ngữ liệu đấy trở thành một bài hát, một bài rap để nó có thể dễ tiếp cận được với mọi người hơn. Overcoming the complex developments of the COVID-19 pandemic, works of art inspired by life itself are still made. Optimism, freshness, and determinations are the common ground of all these artworks. They have added confidence to the public, becoming an invisible thread connecting people and contributing to the fight. Việt Nam chúng ta và toàn thế giới sẽ cùng nhau vượt qua đại dịch corona lần này một cách an toàn và bình an nhất. Covid-19 bị tan vỡ đi. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, cùng đoàn kết đánh bay corona. And that is the end of our program. If you'd like to provide feedback or comment on anything here on Culture Mosaic, please feel free to write us at vtvinternational@vtv.vn. You can also log on to vtv4.vtv.vn or youtube.com/vtv4go for more of our programs. And don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. Goodbye for now.